Điểm tin sáng ngày 13 tháng 11. Ukraine cho biết phương Tây sắp có chiến thắng chung trước Nga. Anh nói Nga chịu thêm nhục nhã vì phải rút quân khỏi Kherson. Ông Zelensky, chúng tôi sẽ đến Donbass và Crimea. Mỹ-ASEAN khởi động thỏa thuận đối tác chiến lược toàn diện. 2 bệnh nhân ở Thanh Hóa nhiễm khuẩn Whitmore, 1 thiếu niên tử vong. Doanh nghiệp phải ký cam kết cung ứng đủ xăng dầu. Thu Lâm xin kính chào quý vị. Rất hân hạnh được đồng hành cùng quý vị trong mục điểm tin sáng Chủ nhật ngày 13 tháng 11 của DKN News. Kính chúc quý vị và gia đình có một ngày cuối tuần với thật nhiều sức khỏe bình an. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với các nội dung chi tiết. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bên lề hội nghị thượng đỉnh ASEAN ở Campuchia hôm 12 tháng 11 tuyên bố phương Tây đang trên đường đạt được một chiến thắng chung trong cuộc đối đầu với Nga sau khi Moscow rút quân khỏi Kherson. Ông Kuleba nói, có rất ít người tin rằng Ukraine sẽ đứng vững, nhưng điều đó đang đến, chiến thắng sẽ là của chung chúng ta. Một chiến thắng cho tất cả các quốc gia yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới. Ngoại trưởng Blinken ca ngợi lòng dũng cảm đáng nể của quân đội và người dân Ukraine. Cam kết hỗ trợ của Washington dành cho Kyiv sẽ tiếp tục trong thời gian dài để đánh bại Moscow. Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine Oleksiy Danilov cho biết, việc giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ mà Nga sáp nhập chỉ là vấn đề thời gian. Ngày 11 tháng 11, quân đội Ukraine tiến vào trung tâm thành phố Kherson, thủ phủ tỉnh cùng tên ở bờ tây sông Dnipro, mà gần như không gặp trở ngại nào. Bộ Quốc phòng Nga trước đó thông báo rút toàn bộ hơn 30.000 quân nhân và khoảng 5.000 đơn vị khí tài khỏi thành phố Kherson và khu vực lân cận, chiếm khoảng 40% diện tích tỉnh miền nam Ukraine. Ở một diễn biến có liên quan khác, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace ngày 12 tháng 11 cho biết, việc Nga rút quân khỏi thủ phủ duy nhất của Ukraine mà họ chiếm được kể từ khi cuộc xâm lược khởi sự vào tháng 2 là một sự sỉ nhục nữa đối với quân đội của họ, nhưng Moscow vẫn tiếp tục là mối đe dọa. Ông Wallace nói, việc Nga thông báo rút khỏi Kherson đánh dấu một thất bại chiến lược khác đối với họ. Vào tháng 2, Nga đã không chiếm được bất kỳ mục tiêu chính nào ngoại trừ Kherson. Giờ đây với việc buộc phải đầu hàng, người dân Nga chắc chắn phải tự hỏi, tất cả là vì cái gì? Việc Nga rút quân ngày thứ 6 đánh dấu lần triệt thoái lần thứ 3 trong cuộc chiến và là lần đầu tiên liên quan đến việc từ bỏ một thành phố lớn như vậy. Ông Wallace nói, quân đội Nga đã phải chịu tổn thất lớn về nhân mạng để đổi lấy sự cô lập và nhục nhã trên trường quốc tế, và Ukraine sẽ tiến quân với sự hỗ trợ từ Anh và cộng đồng quốc tế. Và trong khi việc rút quân là đáng hoan nghênh, không ai đánh giá thấp mối đe dọa đang tiếp diễn đề ra bởi Liên bang Nga, ông kết luận. Một thông tin cũng liên quan tới cuộc chiến. Ngày 12 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bảo đảm rằng các lực lượng Ukraine sẽ không rời khỏi một ngôi làng hoặc thị trấn nào bị chiếm đóng và họ cũng sẽ đến Donbass và Crimea. Ông Zelensky nói, hôm nay tất cả chúng ta đều cảm thấy vui vẻ. Tôi không biết liệu có ai trong chúng ta chưa xem video về những người Kherson của chúng ta gặp gỡ những người bảo vệ Ukraine. Và chúng ta sẽ còn thấy nhiều cuộc tụ họp như vậy nữa ở những thành phố và làng mạc. Chúng tôi không quên bất cứ ai, chúng tôi sẽ không bỏ lại bất cứ ai. Ở Genetchev và Melitopol cũng vậy, chúng tôi sẽ đến tất cả các thành phố và làng Donbass của chúng ta. Chúng tôi chắc chắn sẽ xem các lực lượng Ukraine sẽ treo những lá cờ Ukraine ở Crimea như thế nào và sẽ có hàng trăm lá cờ trên đường phố vào ngày giải phóng. Tổng thống Zelensky cũng cảm ơn tất cả những người đã làm nên chiến thắng của Ukraine. Ông nói, cảm ơn tất cả mọi người trên thế giới, những người đã giúp đỡ chúng tôi. Vinh quang vĩnh cửu cho tất cả những người đã cống hiến cuộc sống của họ cho Ukraine. Chuyển sang một tin tức khác. Các nhà lãnh đạo ở Đông Nam Á tổ chức hội nghị vào ngày thứ Bảy với các nhà lãnh đạo toàn cầu đến tham dự, bao gồm Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông ca ngợi việc khởi động Hiệp ước Hoa Kỳ-ASEAN mới là một bước hệ trọng để giải quyết các vấn đề lớn nhất của thời đại chúng ta. Trong chuyến thăm đầu tiên ở Đông Nam Á trên cương vị Tổng thống, ông Biden cho biết
Khu vực này là trọng tâm trong chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của chính quyền ông và Washington đang cung cấp những nguồn lực, không chỉ là lời nói suông, trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện mới. Cùng nhau chúng ta sẽ giải quyết các vấn đề lớn nhất của thời đại chúng ta, từ khí hậu đến an ninh y tế để chống lại mối đe dọa đáng kể đối với trật tự dựa trên luật lệ. Ông nói, khai mạc hội nghị tại Campuchia với các nhà lãnh đạo của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, bao gồm 10 thành viên. Chúng ta sẽ xây dựng một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, tự do và rộng mở, ổn định và thịnh vượng, kiên cường và an ninh. Ông nói thêm. Những nhà lãnh đạo thế giới khác bao gồm Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida, Thủ tướng Úc Anthony Albanese và Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol. Đây là sự kiện đầu tiên trong một loạt các hội nghị thượng đỉnh ở Đông Nam Á trong 7 ngày tới, dự kiến sẽ thảo luận về các vấn đề toàn cầu phức tạp, từ cuộc chiến ở Ukraine, khí hậu và căng thẳng khu vực liên quan đến eo biển Đài Loan, Biển Đông và những vụ phóng phi đạn của Triều Tiên. Ông Biden đến châu Á trong bối cảnh Mỹ đang tìm cách tái khẳng định vị thế của mình sau một khoảng thời gian có sự bất định trong khu vực về cam kết của Mỹ dưới thời Tổng thống tiền nhiệm Donald Trump và các nỗ lực có phối hợp của đối thủ Trung Quốc nhằm tăng cường ảnh hưởng và lấp đầy khoảng trống. Trung Quốc và ASEAN đã công bố nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào năm ngoái. Các nhà lãnh đạo thế giới sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh Đông Á tại Phnom Penh vào Chủ nhật, trước hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo G20 tại Bali, Indonesia vào tuần sau, trước khi đến Bangkok tham dự Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC. Tại các hội nghị này, ông Biden sẽ tập trung vào khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương và nói về cam kết của Mỹ đối với một trật tự dựa trên luật lệ ở Biển Đông. Một quan chức chính quyền cao cấp cho biết vào đầu tuần này, theo Reuters đưa tin. Ông Biden ngày thứ Bảy nói các hội nghị sẽ thảo luận về cuộc chiến tàn bạo của Nga nhắm vào Ukraine và những nỗ lực của Mỹ nhằm giải quyết tác động toàn cầu của cuộc chiến này. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov sẽ tham dự các sự kiện đó thay mặt Tổng thống Nga Putin, trong khi nước chủ nhà Indonesia ngày thứ Bảy xác nhận Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky sẽ phát biểu trước cuộc họp G20. Ukraine đang tìm cách tăng cường giao tiếp với ASEAN và Bộ trưởng Ngoại giao của các nước này, Dmytro Kuleba, đang yêu cầu các nhà lãnh đạo lên án hành động xâm lược Ukraine của Nga, đồng thời cảnh báo rằng giữ thái độ trung lập không có lợi cho họ. Ông kêu gọi họ ngăn Nga tiếp tục cản trở việc vận chuyển các sản phẩm nông nghiệp của Ukraine theo thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen, có thể hết hạn vào ngày 19 tháng 11 và ngăn Nga đem tình trạng đói ăn của thế giới ra chơi đùa. Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin trong nước. Thưa quý vị, vào tối 12 tháng 11, đại diện Bệnh viện Nhi Trung ương xác nhận một bệnh nhân 15 tuổi ở Thanh Hóa mắc bệnh Whitmore đã tử vong đêm 11 tháng 11 trong tình trạng suy đa tạng, sốc nhiễm khuẩn, hoại tử ruột. Bệnh nhi đã được tiến hành phẫu thuật nhưng không qua khỏi. Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng rất nặng với phổi tổn thương, suy hô hấp, có ban xuất huyết ở hai bàn tay, thở máy, duy trì vận mạch. Bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng do nhiễm vi khuẩn gây bệnh Whitmore. Trước đó, bệnh nhân đã điều trị tại bệnh viện địa phương. 2 ngày trước khi khởi phát, bệnh nhi đi học về bị ngấm nước mưa, sau đó sốt cao liên tục 4 ngày, ho, nổi ban, đau tức ngực phải, đau bụng, vào viện cấp cứu. Bệnh nhi được điều trị tại 2 bệnh viện địa phương và chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương vào ngày thứ 12 của bệnh. Hiện tại Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đang điều trị cho một bé trai 10 tuổi khác cũng ở Thanh Hóa mắc bệnh Whitmore. Theo đại diện bệnh viện, đến thời điểm này các tổn thương khu trú của bệnh nhi có khả năng kiểm soát dễ hơn. Ngoài 2 bệnh nhân nói trên, tại tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận một phụ nữ 40 tuổi mắc bệnh Whitmore. Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, dù Whitmore là bệnh không thường gặp, không gây thành dịch, nhưng bệnh cảnh thường tiến triển nặng, có tỷ lệ tử vong cao, nhất là ở những đối tượng có nguy cơ cao. Điều kiện vệ sinh môi trường bị ô nhiễm sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn sinh sôi, phát triển, nên có thể tiếp tục ghi nhận thêm nhiều trường hợp mắc bệnh Whitmore. Kính thưa quý vị, trước tình trạng nhiều cây xăng đóng cửa hoặc bán nhỏ giọt, Bộ trưởng Công Thương ngày 12 tháng 11 đã có công điện yêu cầu các doanh nghiệp đầu mối cam kết cung ứng đủ xăng dầu cho các cửa hàng bán lẻ. Việc này được yêu cầu xong trước ngày 16 tháng 11. Thị trường trong nước những ngày qua vẫn thiếu hụt, khan hiếm nguồn hàng xăng dầu. Giá bán lẻ xăng dầu đã tăng thêm hơn 1.100 đồng một lít với xăng RON 953, đưa mặt hàng này lên 23.860 đồng. Nhưng sau điều chỉnh, cung ứng xăng dầu vẫn khó khăn. Ngày 12 tháng 11, tình trạng người dân xếp hàng dài, chờ đợi tới lượt đổ xăng vẫn diễn ra tại nhiều cửa hàng xăng dầu tại các quận nội thành Hà Nội.
Nhiều cửa hàng bán lẻ sau thời gian tạm đóng vì hết xăng đã có nhiên liệu trở lại nhưng hạn chế lượng mua mỗi lượt 50.000 đồng với xe máy và 300.000 đồng với ô tô. Hôm 11 tháng 11, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công Thương có ngay biện pháp chỉ đạo các doanh nghiệp đầu mối cung cấp đầy đủ xăng dầu, bảo đảm không để thiếu và khắc phục tình trạng thiếu hụt mặt hàng này từ ngày 12 tháng 11. Nguyên nhân chính dẫn tới đứt đoạn trên thị trường xăng dầu là do doanh nghiệp bị lỗ kéo dài khi các chi phí kinh doanh không được điều chỉnh kịp thời. Chi phí này được Bộ Tài chính tăng tối đa 660 đồng một lít trong công thức tính giá cơ sở xăng dầu, nhưng vẫn chưa đủ bù đắp so với thực tế. Do đó, Chính phủ yêu cầu Bộ này rà soát, tính toán để điều chỉnh tiếp chi phí xăng dầu tại kỳ điều hành ngày 21 tháng 11 tới. Thưa quý vị, nội dung vừa rồi cũng đã khép lại mục điểm tin sáng ngày 13 tháng 11 của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình. Thu Lâm xin kính chúc sức khỏe và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.